Xin chào quý vị, Huế là thành phố có nhiều điều quyến rũ riêng mà ai cũng có thể nhận ra. Những người nước ngoài yêu thương Huế đã dần khám phá được những đặc trưng vốn có của Huế. Văn hóa, con người, lối sống, tất cả đều là những trải nghiệm đáng giá để họ dành nhiều thời gian sinh sống ở thành phố này. Chương trình Huế Đất và Người ngày hôm nay, nhà kỳ thân mời quý vị và các bạn hãy cùng gặp gỡ với giáo sư Anthony Garrison đến từ Trung tâm huấn luyện hàng không dân dụng Bangkok và khám phá khoảng thời gian êm đềm ở Huế của người đàn ông đến từ đất nước Canada này. Good morning and xin chào. It's a pleasure to be back in Hue. My name is Anthony Garrison. I'm an aviation professor. It's my 7th time in your beautiful city. I always love coming back here because the food is great, the people are wonderful, and the city itself is very calm, peaceful, and romantic. I love it very much. It's a pleasure to be here. Good morning. Xin chào Vietnam. Sinh ra và lớn lên ở Calgary trong một gia đình có truyền thống theo nghề sửa chữa máy bay ở Canada, Anthony Garrison đã từng là phi công, rồi là kỹ sư sửa chữa máy bay. Ông đã có 30 năm sống xa nhà vì muốn làm công việc mình yêu thích ở 82 quốc gia khác nhau trên thế giới. Giờ đây, Anthony đang làm việc ở Trung tâm huấn luyện hàng không dân dụng Bangkok, Thái Lan, với vai trò là giáo sư huấn luyện bay cho phi công và đào tạo các kỹ sư về sửa chữa máy bay. Đến Huế lần đầu vào năm 2016, từ đó đến nay, ông đã có nhiều lần quay lại Huế, đôi khi vì công việc, đôi khi chỉ để thư giãn, nghỉ ngơi cùng bạn bè sau chuỗi ngày bận rộn. Huế xinh đẹp và gần gũi và là thành phố khiến người đàn ông này tạm quên đi những bận rộn của công việc và cuộc sống. Hi, Mr. Hello, Anthony. good morning. Pleased to meet you. Nice to meet you. Thank you for joining our program. It's a pleasure to be here. Thank you for having me. Do you remember the first time you came to Huế? Yes, the first time I came here was in 2016. I came here on a rail journey. Hue was quite different in 2016. I noticed that there's been a lot of development, a lot of changes. What is the best about returning to Huế this time? The special thing about returning to Hue this time is I'm here to help start the first aviation maintenance engineer licensed university program. It's been very nice. I've been very fortunate to have a lot of really good weather like this as well, so I can get out and enjoy the countryside and to see the natural surroundings and the temples, the pagodas, and to enjoy the street food. Vâng, rõ ràng là Anthony đến với Huế vì công việc và đôi khi công việc chính là cơ duyên để nhiều người có thể biết thêm được những thành phố mới, những vùng đất mới và cảm nhận được những điều đặc biệt của cuộc sống này. Khoa Kỹ thuật và Công nghệ Đại học Huế. Giáo sư Anthony rất hào hứng khi có cuộc gặp gỡ thú vị với các bạn sinh viên. Là một chuyên gia trong lĩnh vực cơ khí hàng không cùng với kinh nghiệm hơn 30 năm làm nghề, giáo sư Anthony đã chia sẻ nhiều điều mới mẻ về vận hành máy bay cũng như về công việc của phi công, kỹ sư bảo trì. Đây cũng là cơ hội để sinh viên được tiếp thu những kiến thức bổ ích về một lĩnh vực ngoài chương trình học của mình. Giáo sư Anthony, một người là có thâm niên trong cái ngành cơ khí sửa chữa và đào tạo phi công, thì mình thấy cái điều thú vị trong bài giảng thấy đó là về những cái thiết bị máy móc mới mẻ và tân tiến, và đó là những cái mà giúp cho ngành khoa học của Việt Nam là trở nên càng ngày là càng phát triển. Mình là rất là mong là có thể là được trực tiếp là học những cái buổi học của thầy để biết thêm những cái kiến thức bổ ích về cái môn học mới này. Buổi trò chuyện với giáo sư Anthony ngày hôm nay đã đưa đến cho mình rất nhiều những kiến thức bổ ích mới mẻ về một cái ngành mà mình cảm thấy là mình chưa từng được tìm hiểu sâu. Nó cực kỳ có ý nghĩa và bổ ích cho những sinh viên tại khoa kỹ thuật và công nghệ chúng mình trong các lĩnh vực như là trí tuệ nhân tạo hay là tự động hóa, kỹ thuật hóa. Và đó sẽ là một ngành nghề mở cho tất cả các bạn sinh viên theo học sau này.
Tham quan phòng máy, chia sẻ cùng giảng viên và sinh viên những kiến thức chuyên ngành cũng là một trải nghiệm khó quên của ông trong chuyến đi lần này. Khoa là kỹ thuật công nghệ là một cái đơn vị thuộc Đại học Huế, thì hiện nay đang đào tạo các ngành công nghệ 4.0. Trong đấy có rất nhiều cái môn học liên quan đến kiến thức cũng như là đặc biệt là kỹ năng của giáo sư Anthony, nhất là những cái kiến thức liên quan đến về tự động hóa, về hệ thống xử lý dữ liệu, đặc biệt hơn nữa thì xử lý dữ liệu cho máy bay. Đồng thời thì cũng là khoa cũng mong muốn là có cái môi trường quốc tế để cho các bạn sinh viên tăng cái kỹ năng trong việc sử dụng tiếng Anh trong học tập cũng như trong giao tiếp, và về lâu dài thì cũng mong muốn thông qua đó có thể phát triển thêm các cái chuyên môn cho những cái bạn đam mê về lĩnh vực về gọi là bảo hành bảo dưỡng máy bay cũng như là điều khiển máy bay của các bạn, các cái ngành học liên quan đến điện tử, tự động hóa. What did you decide to take in Huế? I decided to teach in Hue because I met a dean from the economics department in Hue University, and he told me that they were looking for somebody to teach aeronautical engineering and aircraft maintenance. Also, I decided to teach here as opposed to anywhere else because I discovered that there's never been a university level program to teach aircraft maintenance engineer license sciences. There's some technical colleges, both civil and military, but none of them can actually give a degree. So most countries in the world, they have a full engineering program, and I'm excited to be starting the very first engineering university for aircraft maintenance. Aeronautical engineering acquired in Vietnam. So, what should students study this? It's a very good career field. Even before COVID, the predictions there would not be enough pilots, engineers, air traffic controllers. During COVID, people thought that airlines would never fly again, and a lot of people left the industry. A lot of people retired early. And what we've seen in North America and Europe is that so many people during COVID realized, oh, I never took that vacation, I never traveled. And there is such a huge demand now that we're seeing record numbers of people flying in the United States and Canada and in Europe. And things will be the same here once China opens up their travel, and we're going to not have enough technicians here. What are your projects in Huế? I'll teach Airbus A320 aircraft systems, something short, a 40 or 80-hour course spread out over several months. I'll give the students a lot of self-study material, and then the goal is that they'll be able to go to Vietjet and actually apply for jobs as apprentice technicians. Anybody else from any of the other universities that want to do this. I'm also not going to charge for the course. It'll be completely free. I'm going to go to Thailand to try to get some more support and tooling. Also some jet engines, commercial aircraft engines that I know that are available for schools, and bring them back here. So I've decided to move here to Hue. This is now my home, and I will be coming back here frequently. Dù rất bận rộn với những dự án, nhưng giáo sư Anthony vẫn luôn dành thời gian để đến những địa điểm văn hóa lịch sử nổi tiếng ở Huế mỗi khi quay trở lại nơi này. Ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng khám phá Huế với Anthony. Giáo sư Anthony đặc biệt yêu thích tìm hiểu lịch sử, văn hóa của những quốc gia ông từng đến làm việc. Đến Huế, ông tranh thủ thăm nhiều nơi, khám phá nhiều điều chỉ với mong muốn hiểu hơn và yêu quý hơn thành phố này. Tham quan nơi trưng bày các hiện vật lớn thuộc bảo tàng lịch sử, giáo sư Anthony nhận ra vẻ đẹp riêng có của thành phố này. Thăm nhà lưu niệm Bác Hồ ở đường Mai Thúc Loan, được chính người bạn Huế của mình thuyết minh, giới thiệu. Đó là một điều tuyệt vời với người đàn ông này. Rất vui là hôm nay được giới thiệu về cái di tích địa điểm này với người bạn của mình là Anthony. Riêng bản thân mình thì lúc mà được giới thiệu trước khách ở trong và ngoài nước thì rất là tự hào về Bác Hồ của chúng ta được trưởng thành trong một ngôi nhà đầy trí thức nho giáo,
và được dạy dỗ từ người cha và người mẹ, và đặc biệt là ý chí về cái tình yêu quê hương đất nước nó rất quan trọng, và điều đó bác đã hy sinh tất cả cuộc đời của mình để dành cho độc lập cho chúng ta ngày hôm nay. Hy vọng là anh bạn của mình là anh Anthony hiểu hơn về Huế và cũng như địa điểm di tích mà bác Hồ sống gắn bó với cuộc sống của bác ở Huế như thế nào. Huế không chỉ là thành phố nơi giáo sư có những mối quan hệ công việc, mà đó còn là nơi giúp ông có những cảm nhận đặc biệt khác. Where do you like to visit historical and cultural space in Huế? I've always been interested in history, in particular the history of Vietnam. Ever since I was about 15 years old, I've been reading a lot of the history books that were written from the American and European perspective on the war. So for me to be able to come here to one of the two historic Ho Chi Minh houses that there are remaining in this area, it's a great opportunity to get to know more about Ho Chi Minh. Additionally, there are some historic aircraft here in Hue. They're on Dien Bien Phu Street at the new military museum. What impressed you when visiting Uncle Ho Memorial House? It's very nice to see the ambiance, the furniture, and a lot of the artifacts being original. It's quite impressive to see that these things have survived until now, and also being able to see the thatched roof, the straw roof. Construction of this type of material, there aren't very many people that know how to do this anymore, so it's nice to see the people in Hue have preserved the tradition. So it's great also to be able to come here to places where Uncle Teacher Ho Chi Minh lived when he was young, and to gain more inspiration about his life and his work in bringing true democracy to the people of Vietnam and freedom and independence. It's a great thing, and Vietnam's a wonderful country. In your opinion, what else makes Huế unique? I like a lot of the other traditional places that we have here, the historic citadel, a lot of the preserved architecture, the ancient pagodas, the imperial tombs that are outside the city. I've had the good fortune to have Miss Hang take me to a lot of different places inside the city and outside the city to help learn more about the culture of Hue. Thank you for your story. Vâng, chuyện những vẻ đẹp truyền thống đã tạo nên nét độc đáo riêng có của thành phố cố đô. Và về Huế lần này thì giáo sư Anthony đã có dịp để khám phá những không gian xưa cũ của Huế. Thành nội Huế luôn là không gian thơ mộng, cuốn hút giáo sư Anthony mỗi dịp về Huế. Đối với ông, diện một chiếc áo dài đẹp, lang thang cùng bạn bè, ngắm Huế xinh đẹp và bình yên từ khu vực Thượng Thành trong một buổi chiều nắng đẹp là một trải nghiệm mới mẻ và thú vị trong dịp quay trở lại Huế lần này. Một không gian xưa cũ khác trong thành nội mà giáo sư Anthony lần đầu tiên đặt chân đến, đó là lục bộ. Ông bất ngờ khi biết đây từng là nơi gắn liền với lịch sử giáo dục quốc gia Việt Nam. Ngày nay, lục bộ là một địa chỉ văn hóa đặc sắc, nơi trưng bày và trình diễn các ngành nghề thủ công truyền thống của Huế từ xưa đến nay. Ở đây, giáo sư Anthony được trải nghiệm các công đoạn làm nên các sản phẩm thủ công đẹp mắt. Mỗi một góc nhỏ trong không gian lục bộ đều vô cùng hấp dẫn với người đàn ông Canada vốn luôn bận rộn. What is your most impressive thing in this place? Well, I love this historic building. This is actually the first time that I've seen this particular street in the Citadel, and the hat making is very impressive. The 8 hours of labor that she has to put in to hand sew the lotus leaves, it's quite an amazing feat.
And since this is my first time here, it's nice. I've learned a lot more about traditional Hui crafts and what it takes to make some of these beautiful things. You look very nice in áo dài. How do you feel when wearing traditional Vietnamese áo dài? I like the ao dai. I've always thought that they're very classic, a very beautiful part of Vietnamese culture. So it's an honor to be able to wear traditional ao dai clothing here in such a beautiful place as Hui. Hui ladies wearing ao dai, it's always very beautiful in photos, or when I'm walking around the citadel, I see people wearing the traditional ao dai. It's very nice to see it, and it's a good culture, good tradition to preserve. You have lived in many cities in the world. So what do you love about his city? I love most the fact that this is the friendliest city I've ever been to in 82 countries. The people are the nicest. As I walk around the city, I feel less like a tourist and more like somebody that has probably been here in previous lives. The way that people interact with me, it feels more like I'm somebody who's coming home. And of course, Hui has the best food in the world. I mean, it's a great place to live. I'm moving here now. I've decided to make this my residence, and I look forward to seeing more of the city in the future. And Hui was one of the cities I enjoyed the most. Thank you for your interesting sharing. Hope you will have good memories. Thank you so much. It's been a pleasure. Thank you for sharing your traditional Hui cultures and your city's history with me. It's been an honor and a pleasure talking to you. And I look forward to seeing many of you again in the future. And I look forward to enjoying more of your culture, your hospitality, and your great food. Thank you so much. Huế không chỉ gắn bó với nhiều người nước ngoài vì công việc, mà còn mang đến cho họ những hiểu biết văn hóa và những kỷ niệm đẹp khó quên. Hy vọng rằng những trải nghiệm Huế nhẹ nhàng như thế sẽ khiến cho giáo sư Anthony Garrison đến từ đất nước Canada hiểu Huế lâu hơn và sâu hơn. Kỹ sư chuyên dùng Huế đất và người đến đây cũng xin được khép lại. Nhạc Kỳ xin chào tạm biệt quý vị và các bạn.